Chào các bạn, mình là Duy. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà chúng ta làm được cái mục lục trong website các bạn. Thì cái mục lục của website nó dạng như thế này nè. Ví dụ như mình vô bất kỳ một cái trang, một cái từ khóa tìm kiếm nào trên Google ha, đó là mình tìm kiếm này, thì các bạn sẽ thấy được là những cái kết quả nằm trên đầu đi. Ví dụ như là kết quả này, quả này của Google mình không tính ha. Xuống đây các bạn thấy cái kết quả là việc trích nè, chúng ta mở lên thử coi ha. Thì các bạn thấy nè, đó nó có phần nội dung nè. Thì cái phần nội dung này nè, nó là cái mục lục và cái website này thì để mình coi thử ha. Nguồn trang của nó thì chúng ta xem website này, chúng ta cũng biết là nó là Elementor Pro này, Access nè, là nó xài cái plugin Elementor nè, đúng không các bạn? Đó thì nó là website WordPress đó các bạn, website WordPress đó. Mà trong khi đó các bạn thấy không, cứ search cái từ khóa mà cách kiếm tiền YouTube thôi là chúng ta đã thấy là đã lên top nè, lên top 1 luôn các bạn thấy không? Bởi vì mình nói là cái website WordPress á, các bạn SEO nó rất là tốt, nó nhanh lên top cực kỳ. Và những cái website mà lập trình khác á, ví dụ như trang này là trang lập trình này các bạn, con cell phone nè, trang này load cũng nhanh nhưng mà lại nằm dưới cái trang Viettrick luôn các bạn thấy không? Bởi vì WordPress nó rất là lợi hại nha các bạn. Để mà chúng ta làm được cái mục lục như thế này nè, tại vì mục lục ấy Google bây giờ đánh giá rất là cao các bạn. Nó làm cho cái người dùng á, thứ nhất bản thân người dùng cũng có thể dễ đọc được nội dung các bạn thấy không? Muốn tới phần nào người ta nhấn cái là tới phần đó, nó rất là tiện lợi. Khi mà nhấn xuống thì mục lục nằm ở đây, chúng ta nhấn vô, chúng ta có thể đi đến bất cứ phần nào cũng được. Các bạn thấy không? Và đương nhiên thì người dùng mà ghé thăm website của bạn thì người dùng sẽ đọc được trọn vẹn cái nội dung và người ta biết được là tổng quan cái nội dung của website, của cái bài viết này các bạn viết là về vấn đề gì. Nó giống như phần mục lục trong cái bất kỳ cái cuốn sách nào mà chúng ta mua về chúng ta đọc nó có mục lục, thì cái mục lục này cũng tương tự như vậy các bạn, chỉ có điều là nó không có số trang thôi. Thì cách làm nó thì mình sẽ hướng dẫn các bạn. Thì cách thứ nhất là chúng ta sẽ dùng code. Dùng code thì chúng ta sẽ không cần phải cài plugin. Còn nếu mà chúng ta dùng plugin thì nó lẹ hơn, nó nhanh hơn và nó hiệu quả hơn. Nếu mà dùng code thì các bạn vào cái theme của mình cái theme con nha các bạn. Theme con thì nếu mà các bạn không có cái mục quản lý tiệp PHP này nè, thì các bạn cài cái plugin này nè, file manager nha các bạn. Trong này nó ghi là trình quản lý tiệp, tại vì cái máy mình nó dịch ra tiếng Việt các bạn cứ tìm là kèm mới nè, bạn vô là file manager, chúng ta search nó. Thì cái nào mà 1 triệu lượt tải đó chúng ta cài thôi. Cái này mình cài rồi, mình kích hoạt rồi nè. Thì sau khi chúng ta cài thì chúng ta sẽ vào cái mục trình quản lý đâu tiêu cái trang này trang cũ nó không thấy nha các bạn, trang mới nè. Rồi các bạn vô phần thêm con ha, các bạn tạo cho nó một cái folder new folder nè. Rồi các bạn tạo cho nó tên là CS. Trong phần CS này nè, chúng ta sẽ tải cái file mà table content này lên. Cái file này thì để mình mở cho các bạn xem code ha. Code của cái file này là cái file jQuery thôi. Đây nó cũng khá là dài. Thì để mình có thể mình up cái file này lên web của mình lên website này của mình nè, thì các bạn có thể lên đây mà các bạn tải cái file đó về. Rồi bạn cứ bỏ vô đúng cái đường dẫn mình để là được. Rồi về sau rồi cái này là phần mà cái phần mà chúng ta tạo một cái thư mục và chúng ta bỏ một cái file CS vô, đúng không? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ vô phần giao diện, chúng ta vô thêm file editor. Rồi chúng ta xuống file function, cái file function của cái thêm con nha các bạn. Rồi chúng ta add nguyên cái đoạn code này vô nữa đó. Mà khi mà các bạn tạo thư mục JS, các bạn bỏ vô cái mục thêm con thì ở đây nó cũng có sẵn luôn nè. Nếu mà mình để cái đoạn code trên web thì các bạn cứ copy, các bạn dán vào thôi đó, nó cũng được. Còn nếu mà các bạn không rành thì các bạn copy cái file JS của mình luôn, tạo một cái thư mục JS, bỏ cái file này vô, đúng không? Và chúng ta sẽ dùng cái này để chúng ta quản lý cái file đó. Còn file function nè, đây là cái nội dung của file function. Add shortcut code for table of content này, đó nguyên cái đoạn code này nè, chúng ta copy, chúng ta dán vào file function. Rồi mỗi lần mà chúng ta viết bài mình ví dụ như bài này ha, mình vô chỉnh sửa cho các bạn xem. Cái bài này không có mục lục. Mục lục là nó sẽ lấy cái phần heading 1, heading 2 các bạn. Để mình coi bài nào có. Bài này nè, các bạn chỉ cần chèn cái shortcut này vô nè, BSS stop. Ví dụ như bạn chèn chỗ nào thì ví dụ chèn ở đây đi thì nó sẽ xuất mục lục ở đây.
bạn chèn trên đầu thì nó sẽ xuất trên đầu. Đó, như cái bài này là mình xuất một lục rồi nè, mà các bạn xuất một lục mà muốn một lục nó hiển thị ra thì ở trong bài viết của chúng ta phải có H1, H2, H3, H4, tức là tiêu đề 1, tiêu đề 2, tiêu đề 3, tiêu đề 4, chúng ta phải cho nó thì nó mới hiển thị ra được. Như ở đây là mình đang cho nó là tiêu đề 2. Khi mà các bạn làm một lục các bạn phải lưu ý là chúng ta nên để từ tiêu đề 2, tiêu đề 3, tiêu đề 4 thôi, đừng có làm nhiều quá. Và chúng ta không để là tiêu đề 1, bởi vì bản thân bài viết này cái phần tiêu đề lớn nhất của nó đã ăn H1 rồi, thì chúng ta không để H1 được, hay là tiêu đề 1 đó, cho nên chúng ta chỉ được để tiêu đề 2 thôi. Đây mình xem thử cho bạn xem ha. Đó, thì các bạn thấy nè, khi mà chúng ta cho nó H2 thì tự động nó xuống đây rồi. Đó, 4 phần là H2 thì tự động nó sẽ xuất một lục cho chúng ta luôn. Thì đối với cái cách này chúng ta sẽ không cần cài plugin, web chạy nhanh hơn và nó xuất tự động thì nó cũng xuất được 2 lớp 3 lớp luôn đó các bạn. Để mình coi những bài viết khác ha. Bài viết không nhớ cái bài nào có một lục. Cái bài nào có heading là nó sẽ có một lục ha. Bài này mới xem. Đó các bạn thấy không? Nó có một lục rất là đẹp. Đó, đối với bài này, mình ví dụ như bài này, chúng ta sẽ thấy là nó sẽ có phần H1, H2 và H3 nè. Đây là H2 nè, H3 nó sẽ tự động nó trục dòng, trục dòng vô nè các bạn thấy không? Và tương tự như vậy, đó, tùy chúng ta chia cái danh mục như thế nào. Và khi mà chúng ta chia thì ở phần chỉnh sửa này nè, chúng ta cho nó tiêu đề gì thì bên ngoài nó sẽ hiển thị ra như vậy. Và chúng ta muốn hiển thị cái mục lục ở đâu thì chúng ta chỉ chèn cái shortcode này thôi. Và cái shortcode này nếu chúng ta không nhớ đúng không, chúng ta vô phần giao diện này, chúng ta chỉnh sửa lại nè, BSB tóc này các bạn. Đó, cái từ này thôi, và cho nó một ngoặc vuông trước nữa là sao. Đó, cái đó là phần không sử dụng plugin. Cái thứ hai thì chúng ta sử dụng plugin ha. Đấu plugin thì nó lợi hại hơn cái mà chúng ta không sử dụng plugin. Ví dụ như khi mà chúng ta dùng cái này nè, người dùng khi mà xuống dưới thì cái menu nó không hiện cái cục ở đây ta nhắn như cái plugin hồi nãy các bạn thấy không. Mình hãy thử nè, các bạn lăn tới đâu thì cái cục nó nằm đó nè, chúng ta dễ chọn hơn, chúng ta dễ điều hướng bài viết hơn. Các bạn thấy không, nó lại nổi lên, chúng ta chọn dễ. Thì đối với cái thằng code thì chúng ta lại không làm được cái điều đó, nó dở chỗ đó. Chúng ta phải lăn lại trên đầu chúng ta mới xem lại, chúng ta mới nhảy xuống. Đó thì nó cực hơn, chỉ được cái ưu điểm là nó load nhanh hơn thôi. Và các bạn muốn là đơn giản và nó tối ưu SEO thì dùng cái code không xài plugin này thì nó là đáp ứng được cái nhu cầu của các bạn. Còn nếu mà các bạn muốn có một cái mục lục mà nó đẹp, mà nó chuyên nghiệp giống như Vietnick như này, và đương nhiên chúng ta làm cái này thì chúng ta sẽ điều hướng người dùng nó tốt hơn, và người dùng cũng sẽ thích hơn, và người dùng cũng sẽ ở lại trên cái trang chúng ta lâu hơn. Và đương nhiên chúng ta cũng có một lục thì cái trang web chúng ta nó cũng sẽ chuẩn SEO hơn. Cái cách plugin mình thấy thì nó hay á. Cái này thì cũng có một lục, cũng chuẩn SEO đó, nhưng mà đối với người dùng thì là chưa chuẩn. Còn plugin thì đối với người dùng là chuẩn, nhưng mà chúng ta phải nặng cài thêm một cái plugin. Nhưng mà nói gì thì nói, thì mình đã thử rồi. Plugin này thì nó cũng không có nặng lắm rồi các bạn. Cách cài thì chúng ta sẽ cài như sau ha các bạn ha. Chúng ta cũng vào phần plugin thôi, chúng ta vô cài mới ha, chúng ta tải plugin lên, chúng ta chọn tiệp. Các bạn cài cái plugin này nè, Fixstop ok nè, hoặc chúng ta có thể search tìm cái từ khóa là Fixstop cũng được nha các bạn. Rồi sau khi chúng ta cài cái thằng Fixstop xong chúng ta có thể ghé thăm nè, ghé thăm. Cái giá bán của nó là 20 đô các bạn. Nếu mà bảo hành 12 tháng thì chúng ta sẽ tốn thêm 5.6 đô nữa, tổng cộng là tầm 25 đô. Plugin cũng khá là lợi hại các bạn, khá nhiều những ưu điểm. Chúng ta có thể là phiên bản Pro, chúng ta có thể chỉnh màu, chỉnh đồ này kia, khá lợi hại. Chúng ta vô setting nè, chúng ta chấp nhận nó cho cái trang nào, ví dụ như bài viết hay là trang. Bài viết là ở mục này, phần trang là ở đây đúng không? Đó. Hoặc là cho hình ảnh, cho đa phương tiện, cho blog. Những cái này thì chúng ta không phải chọn, chúng ta chỉ chọn bài viết và trang thôi. Và chúng ta muốn load là bao nhiêu cái heading, 2, 3, 4, 5, 6 gì đó thì chúng ta có thể chọn ở đây. Thì nó sẽ lợi hại hơn cái code mà nãy mình nói các bạn. Cái code này thì chúng ta được ít cái heading hơn, còn bên đó thì chúng ta sẽ được nhiều hơn. Đó, phiên bản plugin thì nó lợi hại hơn. Đó là phần cài đặt chúng ta vậy thôi. Rồi chúng ta bắt lại phần customize. Thì khi mà chúng ta vào cái phần mà customize thì ở đây nó sẽ có một cái phần là Fixstop plugin. Cái này là đối với thêm Blossom các bạn. Thì trong này chúng ta có thể thay đổi vị trí của nó này, nằm ở đâu, và chúng ta chọn kiểu. Trong này nó có rất là nhiều kiểu cho chúng ta lựa chọn.
đó, kiểu list nè, menu là kiểu này, kiểu ellipse đó, thì chúng ta có thể chọn theo ý muốn chúng ta. Phần nội dung thì chúng ta có thể chỉnh là cái độ rộng, độ lớn của nó như thế nào ở đây, border dày mỏng như thế nào, đúng không? Đó, rất không border luôn. Thin đó thì các bạn vô đây các bạn bọc bo góc hoặc không bo góc đó, các bạn bo góc này, phông chữ đồ, kích thước đồ, nói chung là tất cả những cái tùy chọn trong này, effect, hiệu ứng zoom phóng đồ này kia, và màu sắc. Cái màu sắc là nó sẽ ra giống như hồi nãy mình có demo trước cho các bạn xem ở phần mà trang chủ của nó, các bạn xem các bạn thấy đó, chúng ta có thể tùy biến tất cả những cái màu sắc theo ý muốn chúng ta như thế nào, ở trong này cũng có sẵn hết cho chúng ta luôn. Và mặc định chúng ta cũng có thể là chỉnh sửa lại CSS cho nó. Cái đó là mình đã nói xong cái phần mà rồi chúng ta thoát ra ha. Phần tùy biến và cài đặt của nó là mình nói xong. Rồi cách sử dụng của nó thì ở bài viết mình lấy mẫu một cái bài viết mà có hai cái heading là bài viết này nè, làm sao phân biệt được yến thật yến giả này. Chúng ta sẽ vô phần tất cả bài viết ha, chúng ta sẽ tìm bài viết đó rồi mình chỉnh sửa. Từ khi các bạn chỉnh sửa thì lúc này nè chúng ta sẽ có hai sự lựa chọn. Sự lựa chọn thứ nhất á, là chúng ta xài code. Lựa chọn thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng là cái plugin. Đối với plugin á, khi mà chúng ta cài xong thì ở đây nó sẽ có một là enable và disable. Ví dụ chúng ta không muốn hiển thị ở bài viết này thì chúng ta có thể tắt hoặc chúng ta có thể bật. Ví dụ như mình thêm một thẻ nữa đi, là thẻ H3 nữa đi ha các bạn ha, H4 đi, mình cho này H4 đi để mình coi thử nó hiển thị như thế nào. Ví dụ đây H4 ha, này rồi H4, tương tự như đây mình cho nó H4 đi, chúng ta cập nhật, chúng ta xem lại. Các bạn nhớ bật enable này lên nha. Những phần này chúng ta đã trong phần cài đặt rồi. Này nó vẫn cho chúng ta chỉnh sửa lại luôn nè các bạn thấy không? Hiện ở widget đồ này kia cũng khá là lợi hại ha. Rồi vị trí đó, ở đây chúng ta hoàn toàn có thể tùy biến lại. Cái hay của nó là chúng ta sẽ tùy biến mỗi trang hiển thị menu theo mỗi kiểu khác nhau đó. Và đương nhiên cái code kia chúng ta không làm được chuyện này rồi. Đối với thằng phần mềm này là quá hay các bạn. Đó, hiệu ứng nè, rồi thêm phần màu sắc cho cái feed tóc. Rồi chúng ta sẽ nhấn cập nhật ha. Chúng ta nhớ enable nó. Rồi chúng ta xem. Đó các bạn thấy không? Bên này là code, bên này là plugin. Đây, các bạn thấy không? Cái thằng H4 nè, tương tự này cũng thằng H4 nè. Nó chia rất là rõ ràng rành mạch cho chúng ta. Đó, quá là ok đúng không các bạn? Chữ mục content này chúng ta có thể đổi thành chữ mục lục thôi. Để đổi thành chữ mục lục thì chúng ta sẽ vô lại phần plugin. Chúng ta vô customize lại. Rồi, ở phần content header này chúng ta đổi lại thành cái từ mà chúng ta muốn hiển thị. Đó, vậy là thôi. Chúng ta đăng thôi. Và bên cạnh mình nói là các bạn chỉnh sửa bên phần kia thì nó sẽ thay đổi với tất cả các trang. Chúng ta tùy chỉnh trong đó là chúng ta tùy chỉnh những cái mặc định của thằng fix stop. Còn ví dụ như chúng ta muốn hiển thị theo từng trang khác nhau thì ở đây chúng ta cũng vẫn có thể đổi được nè các bạn thấy không? Chúng ta có thể đổi chữ khác cũng được nè. Bên kia chúng ta đã chỉnh mặc định rồi thì bên này nó sẽ ăn theo như vậy luôn. Và chúng ta muốn ở cái này hiện chữ khác thì nó sẽ ra chữ khác thôi đó. Thì cái thằng fix tóc này làm thế nó hay ở chỗ đó đó, tùy biến từng trang và tùy biến tổng tất cả các trang luôn. Và chúng ta muốn hiển thị feed tóc ở trang nào và không muốn hiển thị ở trang nào, nó đều khá là ok. Đó thì mình sẽ để cái đoạn code mà hồi nãy mình giới thiệu các bạn đó, thêm editor nè, cái đoạn CS này ở trong thư mục CS đúng không? Đó. Và cái code của file function là 2. Còn cái phần mà plugin feed tóc này các bạn, thì nếu như các bạn có kinh phí thì các bạn nên ủng hộ tác giả. Các bạn có thể ghé thăm trang web này, đây là cái đường dẫn của tác giả đây, các bạn có thể mua plugin để ủng hộ tác giả. Còn không thì các bạn có thể xài phiên bản dùng thử cũng được. Mình thấy phiên bản dùng thử của nó thì cũng khá là đầy đủ chức năng. Vậy là coi như mình đã hướng dẫn xong các bạn cái cách mà chúng ta tạo được cái mục lục bằng code. Và cách thứ hai là chúng ta tạo bằng cái plugin feed tóc này đó. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nhớ đăng ký kênh để nhận lấy những video mới nhất từ kênh Only Series. Thân ái chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.